PSG bị Dortmund loại cây đắng. Mbappe đã rất thất vọng khi PSG bị Dortmund loại tại bán kết Champions League. Sau trận đấu, anh đã có những chia sẻ rất đáng chú ý. Sau thất bại 0-1 ở bán kết lượt đi, PSG tiếp tục phải nhận kết quả tương tự ở trận lượt về rạng sáng ngày 8 tháng 5. Dù được thi đấu trên sân nhà, dù đã rất nỗ lực, nhưng Mbappe không thể giúp đồng đội. Bóng thính London có lần thứ 2 vào chung kết cúp C1. Mbappe ghi 8 bàn thắng tại sân chơi châu Âu mùa này, nhưng điều đó không có ý nghĩa gì khi anh im lặng trong cả hai trận lượt về. Trong trận lượt về ở sân công viên Quốc Hoàng Tử, chân sút tuyệt Pháp thực hiện 5 pha dứt điểm và một trong đó đi trúng xà ngang. Chia sẻ sau trận đấu, Mbappe cho biết chắc chắn đây là trận đấu cuối cùng của tôi và PSG tại Champions League mùa này. Chúng tôi rất buồn và thất vọng để vô địch Champions League đã phải trải qua những chặng đường rất dài và tôi chắc chắn rằng PSG sẽ không còn cách xa giấc mơ này nữa. Tôi nghĩ rằng nếu chúng ta xem xét mùa giải này, tính đến dự án mới, khá nhiều cầu thủ mới, cầu thủ trẻ và hầu hết trong số họ lần đầu tiên có kinh nghiệm ở một câu lạc bộ lớn. Tôi nghĩ đây cũng không phải mùa giải quá tệ với PSG. Tôi luôn muốn giành chiến thắng cùng PSG và không thể làm được điều đó khiến tôi cảm thấy rất buồn bã. Chúng tôi cần phải ghi bàn, nhưng chúng tôi đã bỏ lỡ những cơ hội. Khi bạn không thể tận dụng cơ hội và thi đấu không hiệu quả trên cả hai phần sân, thì việc lội ngược dòng trở nên rất khó khăn. Trong những trận đấu quyết định, bạn phải chơi hiệu quả, nhưng chúng tôi thì không. Dortmund đã giỏi hơn chúng tôi. Đúng là tôi đã cố gắng hết sức để giúp đội của mình, nhưng đó là chưa đủ. Khi nói về hiệu suất thi đấu của toàn đội, tôi nghĩ rằng tôi là người đầu tiên cần phải được nhắc đến. Tôi là người phải ghi bàn và tạo ra sự khác biệt. Tôi không phản đối suy nghĩ đó, vì người đầu tiên cần phải ghi bàn hôm nay chính là tôi, Mbappe nói thêm. Và khi một nhà báo hỏi Mbappe rằng anh sẽ cổ vũ cho Real Madrid ở trận gặp Bayern chứ, tiền đạo người Pháp đã im lặng và bỏ đi không trả lời. Với việc bị loại khỏi trận chung kết C1 Champions League, thì Mbappe và PSG chỉ có thể tự an ủi với chức vô địch Ligue 1 và hướng tới trận chung kết cúp Pháp gặp Lyon ngày 26 tháng 5 để hoàn tất cú ăn ba quốc nội. Trước đó, đội bóng thành Paris đã vô địch siêu cúp Pháp vào tháng 1. Theo tôi thấy thì tôi rất đáng tiếc cho Mbappe cùng đội tuyển Paris Saint-Germain. Dù thi đấu không đến nỗi tệ, nhưng cơ hội đã không mỉm